Xin chào các bạn, trong video trước chúng ta đã tìm hiểu cách cài đặt BD dòng BTC 4202. Hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu tính năng gọi thêm bơm phụ. Để mô phỏng tính năng gọi bơm, ở đây chúng ta dùng hai bộ BTC. Bộ BTC thứ nhất dùng để giả lập cảm biến áp suất 420mA tương đối 013. Bộ BTC thứ hai dùng để điều khiển BD và gọi thêm một bơm phụ. Bộ BI38 dùng để mô phỏng trạng thái hoạt động của biến tần từ 0 đến 50 Hz. Relay thời gian dùng để thiết lập thời gian trễ để bơm phụ hoạt động. Relay kiến dùng để mô phỏng trạng thái hoạt động bơm phụ. Ở đây chúng ta sẽ cài đặt nó ra relay 1 hai chế độ làm mát và chế độ làm nóng. Trường hợp đầu là chọn chế độ làm mát. Chúng ta đặt SB bằng 5 tương ứng với 53, SB1 là 3, độ trễ là 1, thời gian trễ là 30. Nguyên lý hoạt động như sau. Khi bộ điều khiển đạt giá trị là 4 và sau thời gian trễ thì bơm phụ hoạt động. Khi bộ điều khiển giảm về giá trị setpoint 1, bơm phụ ngắt. Trường hợp thứ hai là ngõ ra LD1, chúng ta chọn chế độ làm nóng. SB1 đặt thành SB đặt 5, SB1 là 4, độ trễ là 1, thời gian trễ là 30. Nguyên lý hoạt động của nó là sau thời gian trễ bơm phụ hoạt động. Khi bộ điều khiển đạt giá trị setpoint 1, bơm phụ ngắt. Bơm phụ hoạt động lại khi bộ điều khiển đạt giá trị setpoint trừ cho độ trễ là 3. Bây giờ chúng ta tiến hành cài đặt trên thiết bị. Nhấn vào giữ phím set cho đến khi nào hiển thị pass. Chọn 73 để vào thông số cài đặt. Chọn trạng thái ngõ ra delay, chúng ta chọn là chế độ làm nóng trước. Độ trễ là 1. Ngõ ra 2 tắt. Những thông số còn lại của thông số BD video trước chúng ta giữ nguyên. Enter lưu lại. Giờ chúng ta giả lập cái tín hiệu cảm biến áp suất đưa về. Sau 30 giây mà motor phụ hoạt động. Hiện tại là giá trị phản hồi đưa về nhỏ giá trị setpoint, khi đó biến tần chạy hết công suất là 50 Hz. Sau 30 giây motor phụ hoạt động. Khi bộ điều khiển đạt giá trị 4, motor phụ ngắt. Motor phụ ngắt. Khi áp suất giảm về 3, lúc đó motor phụ hoạt động lại. Sau 30 giây motor phụ hoạt động. Quá trình cứ thế tiếp diễn. Bây giờ chúng ta thay đổi cái ngõ ra delay, chọn là chế độ làm mát. Đặt giá trị setpoint CB đặt là SB đặt 5, SB1 chúng ta đặt là 3. Khi bộ điều khiển đạt cái giá trị 4 và sau 30 giây, khi đó biến tần sẽ gọi thêm một bơm phụ.
Sau 30 giây, motor phụ hoạt động. Khi áp suất mà tăng tới giá trị 5 bằng giá trị set point thì khi đó biến tần giảm tốc độ. Khi đó biến tần giảm tốc độ. Khi giá trị hồi tiếp nhỏ hơn giá trị set point thì khi đó biến tần chạy lại hết công suất. Và khi bộ điều khiển đạt giá trị 3 thì khi đó là motor phụ sẽ ngắt. Khi cảm biến áp suất được phản hồi về tăng 4 thì lúc đó là phụ hoạt động lại. Sau 30 giây một phụ hoạt động, một motor phụ hoạt động. Video đến đây kết thúc. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi.